Xin chào tất cả các bạn và anh chị em. Việt Nguyễn sẽ chia sẻ cách bảo quản con tôm này nó vẫn giữ nguyên cái hiện trạng ban đầu là con tôm rất là tươi luôn. Và đây cũng là một cái mẹo để anh chị em mình có thể bỏ túi rồi sử dụng nó hàng ngày trong gia đình và làm những cái món ngon để gia đình cùng thưởng thức. Vì một cái món ngon và một cái góc bếp yêu thương là một sự hạnh phúc nhất trong gia đình. Nhân đây là Việt Nguyễn sẽ chia sẻ để tất cả các bạn cùng với Việt Nguyễn làm những món ngon để gia đình cùng thưởng thức luôn nha. Và bây giờ mình sẽ bắt đầu thực hiện cái cách bảo quản cái phần con tôm này nha các bạn. Trước tiên là mình sẽ dời cái phần tôm này qua một bên và mình sẽ cho nó thêm vào cái hộp như thế này. Khi mình cho vào tủ đông của tủ lạnh, mình sẽ bảo quản nó trong cái hộp thì nó sẽ tốt hơn là mình cho nó vào những cái túi ni lông hoặc là những cái âu gì đó, nó sẽ chật cái chỗ cái tủ đông của mình ha. Thay vì là mình sẽ bỏ nguyên cả con tôm như thế này vào trong cái hộp luôn. Tuy nhiên là Việt Nguyễn thấy rau nè, rồi mấy cái càng này mình cũng không có sử dụng được. Cho nên là mình sẽ hớt bỏ nó, những cái phần rau này đi. Để khi mình cho vào cái hộp á, nó sẽ gọn hơn nha các bạn. Nếu như mình muốn giữ cái càng lại cho nó đẹp thì mình sẽ giữ lại cái càng, còn cái phần rau thì mình sẽ hớt bỏ nó đi ha. Và sau đó mình sẽ cho nó vào cái hộp. Mình sẽ cho con tôm vào trong cái hộp để nó không có, cho nó gọn gàng lại, nó không có chiếm diện tích cái hộp của mình. Và tiếp tục lần hồi mình cũng sẽ cắt những con tôm còn lại luôn nha các bạn. Mình sẽ cho nó vào bên trong này. Cách bảo quản những con tôm này rất là đơn giản luôn. Nếu như mà mình cho nó nguyên cái con tôm này vào trong cái tủ đông á, thì khi đó khi sau mình lấy ra cái phần đầu này nó rất là dễ bị đen luôn. Khi mình luộc lên nó sẽ không còn ngon nữa, hoặc là mình hấp á, nó sẽ bị đen cái phần đầu này. Cũng có thể là mình chưa có hấp mà mình lấy ra là cái phần tôm này nó đã đen rồi nha các bạn. Cho nên là nó cũng không có được ngon. Trước tiên là nhìn vào nó không bắt mắt và cũng không ngon luôn. Việt Nguyễn mua lúc hồi sớm mà con tôm này có con thì nó còn sống và có con nó chết rồi, thì con nào còn sống thì nó tốt hơn. Lần hồi mình sẽ cắt hết những cái phần tôm này luôn. Cách mà bảo quản những con tôm như thế này Việt Nguyễn chia sẻ đến tất cả các bạn mà không có thời gian đi chợ á. Mình mua về rồi mình bảo quản nó rồi mình sẽ sử dụng lần hồi từ từ, rất là ngon. Nếu như mình không biết cách bảo quản thì mình để vào tủ đông á, rồi mình lấy ra, cái sản phẩm của mình nó cũng không có được ngon như là cái phở ban đầu. Với cái cách mà Việt Nguyễn chia sẻ hôm nay thì khi lấy ra là tôm vẫn tươi ngon như cái phở ban đầu luôn, cực kỳ là ngon luôn. Các bạn cắt hết cái phần rau nó, bỏ nó đi, thì khi đó mình cho vào nó sẽ gọn gàng hơn. Và ở đây là cái phần tôm mình cũng đã cắt gọn gàng hết rồi, mình cũng đã cho vào hộp rồi. Tiếp đến nữa là một cái bí quyết và những cái mẹo nhỏ để mà mình có thể bảo quản cái phần tôm này cho nó được tươi và giữ nguyên cái hiện trạng của thuở ban đầu. Con tôm khi mình lấy ra nó sẽ không có bị gãy đầu hoặc là bị đen cái phần đầu luôn nha các bạn. Tiếp theo là bây giờ mình sẽ lấy 1 lít nước, tương đương là 1000 ml. Ở đây nó thiếu một chút do cái ca này, nếu mình chế đầy quá lát thì mình cho những cái nguyên liệu còn lại nó sẽ bị tràn ra. Và bây giờ Việt Nguyễn sẽ cho những nguyên liệu còn lại, rồi sau đó nếu nó có thiếu thì mình sẽ châm vào trong phần tôm một ít nha các bạn. Ở đây là cái phần nước lọc. Thay vì mình sẽ lấy cái phần nước lọc này mình cho hẳn vào tôm luôn, tuy nhiên là cái con tôm là nó ở một cái vùng nước lợ. Nếu mình lấy cái nước ngọt này mình chuyển vào, mình cho vào cái phần tôm luôn á, thì con tôm mặc dù là mình bảo quản nó nhưng nó sẽ không đúng với cái nước mà nó đã sinh sống với ha các bạn. Cho nên là Việt Nguyễn sẽ cho vào đây thêm 1 muỗng muối, 1 muỗng canh muối nè các bạn, tương đương khoảng 15 gram muối. Việt Nguyễn sử dụng muối hạt ha. Muối hạt nó sẽ nguyên chất và nó sẽ tốt hơn là cái muối mà đã qua xử lý rồi. Muối bọt thì người ta đã qua xử lý rồi, còn cái muối hạt thì nó giữ nguyên chất á, thì mình muốn bảo quản nó thì mình lấy cái phần muối hạt này nó sẽ tốt hơn là cái phần muối bọt.
Sau đó mình cho vào như thế này rồi mình sẽ khuấy nó lên. Mình khuấy cho cái phần muối hạt này nó tan ra hết. Khi mình bảo quản cái con tôm này trong cái nước lợ như thế này thì nó sẽ tốt hơn là mình bảo quản trong nước ngọt. Vì con tôm nó đã sống trong một cái môi trường nước lợ thì khi mình bảo quản nó mình cũng bảo quản bằng nước lợ thì nó sẽ tốt hơn. Các bạn khuấy cho nó tan hết cái phần muối ra nha. Mình nêm vào thì mình sẽ thấy nó hơi lợ, nó cũng không có mặn lắm. 1 lít nước và mình sẽ múc 1 muỗng canh muối hạt như thế này, tương đương khoảng 15 gram. Vì cái phần muối hạt nó sẽ nhẹ hơn là cái phần muối bọt. Do muối bọt người ta xay rồi nó sẽ thành, nếu mình múc thì nó sẽ thành một khối, còn khi mình múc cái muối hạt thì nó sẽ có những cái khe hở thì cái lượng muối hạt nó sẽ nhìn nhiều hơn là cái lượng muối bọt. Khi muối nó đã tan rồi mình sẽ cho cái phần nước này vào trong cái phần tôm này luôn nha các bạn. Phần tôm ở đây mà các bạn làm theo Việt Nguyễn khi lấy ra con tôm rất là ngon luôn. Nó như là cái lúc mà các bạn mới mua ở ngoài chợ về vậy đó. Nếu các bạn mà bảo quản nó không khéo thì cái phần đầu nó sẽ dễ bị đen các bạn. Thường là cái con tôm nó rất là khó bảo quản ở trong tủ đông. Bảo quản không khéo là con tôm nó sẽ bị đen luôn. Và ở đây là phần tôm mình đã cho cái phần nước muối vào rồi nè các bạn. Thì mình nói là nước muối nhưng mà thực chất ra là nó chỉ hơi lợ thôi. Nó giống như một cái nguồn nước mà con tôm đã sinh sống ha. Và Việt Nguyễn cũng bảo quản cái phần tôm này rất là nhiều lần. Do hồi trước mình làm trong một cái nhà hàng tiệc cưới nếu mà mình không bảo quản những con tôm như thế này thì lúc đó mình cũng làm không có kịp. Cho nên là khi họ giao hàng rồi thì mình phải bảo quản nó, và khi mình lấy ra mình làm thì nó sẽ nhanh hơn là khi mà người ta chờ người ta giao. Cho nên là cái cách mà Việt Nguyễn chia sẻ hôm nay cũng rất là nhiều kinh nghiệm rồi, cho nên là Việt Nguyễn muốn chia sẻ đến tất cả các bạn cùng với Việt Nguyễn thực hiện để có những cái món ngon cho gia đình cùng thưởng thức luôn. Và sau khi mà mình đã cho hết tất cả rồi, bây giờ mình sẽ đậy nắp lại và mình sẽ bảo quản nó trong một cái tủ đông. Khi nào mình thích thì mình sẽ lấy ra mình dùng, rồi mình sẽ rã đông từ từ. Nếu như mình lấy ra rồi mình cho nó xuống cái tủ mát, rồi hôm sau mình sẽ sử dụng ha các bạn. Và video của Việt Nguyễn đến đây cũng tạm kết thúc. Kính chúc tất cả các bạn và gia đình nhiều sức khỏe và bình an. Việt Nguyễn xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những video sau. Còn bây giờ mình sẽ cho cái phần tôm này vào trong cái ngăn đông luôn để bảo quản nó. Khi nào mình muốn dùng thì mình sẽ lấy ra mình dùng.